Hey, chào mừng mọi người đã trở lại với channel của mình. Mình là Flow D, một beatboxer, một looper đang sinh sống và loop tại Việt Nam. Ngày hôm nay là Loop Station Tutorial số thứ 3 và mình sẽ chia sẻ cho các bạn 8 bước setup Loop Station cơ bản dành cho người mới bắt đầu, đặc biệt là các beatboxer. Intro. Ok, và bước đầu tiên sẽ là setup quãng nhịp của 5 kênh loop. Để vào cài đặt của quãng nhịp thì chúng ta sẽ ấn Edit 3 lần. Ở đây quãng nhịp đang để ở chế độ Auto. Chế độ Auto là khi thu một kênh đầu tiên bất kỳ có độ dài bao nhiêu thì độ dài các kênh còn lại sẽ theo kênh đó. Ví dụ để thay đổi điều này thì chúng ta sẽ chuyển chế độ Auto sang Free. Và bây giờ các quãng nhịp của 4 kênh còn lại sẽ không theo độ dài của kênh đầu tiên nữa. Ở chế độ Free Mode này, các kênh loop sẽ không bị gò bó, không bị theo một quãng nhịp nhất định mà chúng ta có thể thoải mái sáng tạo với độ dài quãng mà mình thích. Ok, và bước thứ hai đó là setup chế độ hiệu ứng đơn hoặc chế độ đa hiệu ứng. Nếu có bạn nào chưa biết về hai chế độ hiệu ứng này thì các bạn có thể xem lại Loop Station Tutorial số thứ 2 của mình. Ngay đây. Bước setup thứ hai này sẽ tùy thuộc vào cách mà bạn dựng bài. Ví dụ như ở chế độ Single Mode thì chúng ta có thể chuyển từ hiệu ứng này sang hiệu ứng kia nhanh hơn. Ví dụ hoặc ở chế độ hiệu ứng đơn này chúng ta có thể sử dụng một loại hiệu ứng bất kỳ lần lượt từ A đến C. Ví dụ như mình sẽ sử dụng hiệu ứng Granular Delay và mình có thể setup 3 nốt khác nhau ở 3 kênh A, B, C. Và khi chúng ta đã sử dụng xong cái hiệu ứng đơn thì chúng ta có thể chuyển sang chế độ đa hiệu ứng. Đó là vào memory và sang phải 4 lần. Ok, và đến với bước thứ 3 thì chúng ta sẽ setup Global FX hay còn gọi là hiệu ứng toàn cầu. Hiệu ứng toàn cầu sẽ bao gồm hai hiệu ứng, đó là Compression và Reverb. Để vào cài đặt của hai hiệu ứng này chúng ta sẽ vào Memory sang phải 2 lần. Điểm khác biệt giữa Global FX với Input FX và Track FX đó là Global FX sẽ áp dụng lên hiệu ứng đầu ra cuối cùng. Ví dụ như Input FX áp dụng lên âm thanh đầu vào, Track FX áp dụng lên các âm thanh đã được thu vào kênh. Và cuối cùng âm thanh sẽ đi qua hai hiệu ứng này ra tai nghe hoặc loa. Ở đây Compressor sẽ làm giảm bớt sự khác biệt về âm lượng của âm thanh. Ví dụ như âm lượng đầu vào của 5 kênh đang có sự chênh lệch thì chúng ta có thể sử dụng Compressor để cân bằng âm thanh giữa 5 kênh này. Và Global FX còn lại đó là Reverb. Reverb này sẽ thêm một chút vang để làm tăng độ kết dính của 5 kênh loop.
Hiệu ứng reverb này sẽ làm tăng độ kết dính của các yếu tố trong bài. Nhưng cái gì dùng nhiều quá cũng không tốt. Khi chúng ta tăng giá trị tham số của hiệu ứng này lên quá lớn thì các âm thanh sẽ trở nên hỗn độn và sẽ gây khó chịu cho tai nghe. Chính vì vậy, mình khuyến khích các bạn sử dụng hiệu ứng này với giá trị dưới 5 hoặc mình có thể không sử dụng nó. Thay vào đó, chúng ta sẽ sử dụng reverb của Input Effects và Track Effects. Tiếp theo là bước 4, chúng ta sẽ setup âm lượng của âm thanh đầu vào và âm thanh đầu ra. Với âm lượng của âm thanh đầu vào thì mình khuyến khích để ở khoảng 9 giờ đến 10 giờ. Còn âm lượng đầu ra thì chúng ta có thể để quá 12 giờ. Như hiện tại đây thì mình đang để âm lượng đầu vào ở hướng 12 giờ bởi vì mình đang thu âm ở nhà. Còn ví dụ như trường hợp mình đi diễn ở trên sân khấu thì mình khuyến khích để âm lượng dưới 9 giờ. Nếu các bạn để âm lượng đầu vào quá lớn thì sẽ xảy ra hiện tượng vỡ tiếng. Khi xuất hiện hiện tượng vỡ tiếng thì chữ pick ở đây sẽ nháy đỏ. Ngoài hiện tượng vỡ tiếng ra thì khi mà các bạn để âm lượng của âm thanh đầu vào quá lớn thì microphone của các bạn sẽ rất dễ dàng thu vào các tạp âm từ phía bên ngoài. Điều này khiến cho bài nhạc của chúng ta sẽ giảm chất lượng rất là nhiều. Ok, và bước số 5 chúng ta sẽ setup threshold. Threshold sẽ đặt ra một ngưỡng tín hiệu âm thanh giúp cho việc tránh thu tạp âm bên ngoài làm giảm chất lượng bài nhạc. Để vào cài đặt của threshold, chúng ta sẽ ấn vào System và sang phải 8 lần. Nếu chúng ta để threshold ở giá trị lớn nhất ở đây là 100 thì lượng tạp âm thu vào mic là ít nhất, và ngược lại, nếu mà threshold về 0 thì mic sẽ thu vào rất nhiều tạp âm. Cá nhân mình thì mình hay để threshold ở khoảng 70 đến 80, bởi vì khi mà mình để threshold ở giá trị lớn nhất, có nghĩa threshold đang đặt một ngưỡng tín hiệu âm thanh nhỏ nhất, thì sẽ xảy ra hiện tượng nuốt âm hoặc mất âm, khiến cho âm thanh thu vào không được trọn vẹn. Vậy nên là khoảng 70-80 là ổn. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với bước 6, đó là setup tiếng đếm nhịp. Bản thân mình khi đi diễn hoặc thu một track nào đó thì mình thường bật tiếng đếm nhịp lên, nhưng mình không hề muốn khán giả phải nghe cái tiếng đếm nhịp này. Thế nên chúng ta có thể cài đặt bằng cách là vào Edit của Metronome. Chúng ta sẽ ấn mũi tên sang phải cho đến khi thấy Line Out On. Điều này có nghĩa âm thanh của tiếng đếm nhịp đang được phát ở đầu ra. Và chúng ta sẽ chuyển nó sang Off. Khi ở chế độ off thì tiếng đếm nhịp sẽ không được phát ra ở âm thanh đầu ra, mà nó sẽ chỉ được phát qua đường tai nghe của loop station. Vậy là khi đi diễn hoặc thu âm, mình sẽ không còn lo khán giả có thể nghe được cái tiếng đếm nhịp này nữa. Ok, và tiếp theo đó là bước số 7. Chúng ta sẽ cài đặt trước các hiệu ứng của bài. Ví dụ như trong bài loop mà mình vừa thu lúc nãy thì mình có sử dụng Input Effect Transpose, Pending Delay và Chorus, và Track Effect C là Reverb, thì mình sẽ để nguyên các hiệu ứng này ở vị trí đó. Và bước số 8 cũng là bước cuối cùng, chúng ta sẽ lưu lại tất cả các hành động, các vị trí hiệu ứng và các âm thanh đã được thu vào trong loop. Để làm được điều đó thì chúng ta sẽ ấn Write 2 lần. Và khi chúng ta chuyển sang bộ nhớ khác và quay trở lại thì tất cả mọi thứ đã được lưu lại ở vị trí cuối cùng. Ok, và đó là 8 bước setup loop station cơ bản. Tổng kết lại, chúng ta sẽ có 1. Chế độ free mode của quãng nhịp. 2. Đó là chế độ hiệu ứng đơn và đa hiệu ứng. 3. Global effects. 4. Microphone input và output level. 5. Microphone threshold. 6. Setup tiếng đếm nhịp metronome. 7. Preset sẵn các hiệu ứng. Và cuối cùng là 8. Write, lưu lại tất cả mọi thứ. Đối với mình thì 8 bước này có vai trò rất lớn trong việc dựng và thu âm các bài loop một cách hiệu quả nhất. Ngoài ra nó còn giúp cho các bạn chuẩn bị máy loop của mình trong trạng thái sẵn sàng nhất trước các buổi biểu diễn ở bất cứ đâu. Cái này thì mình fail rất là nhiều rồi cho nên mình biết. Ok, và đó là tất cả mọi thứ mà mình muốn chia sẻ trong video ngày hôm nay. Ở các số tiếp theo thì có thể mình sẽ đi chi tiết hơn vào từng hiệu ứng, giúp cho các bạn có thể ứng dụng được các hiệu ứng này vào bài beat của mình. Chính vì vậy mà mình muốn mọi người hãy comment ngay phía dưới các hiệu ứng mà mọi người muốn học nhất, thì mình sẽ làm tutorial về hiệu ứng đó. Ok. Loop Station tutorial số thứ 3 của Flow đến đây là kết thúc. Chúc các bạn loop vui. Và có một câu nói muôn thuở, đó chính là hãy like, share và subscribe kênh của mình để đón nhận thêm nhiều kiến thức về Loop Station nhé. Outro.